Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Có thể bạn chưa biết, một trong những nhân vật phản diện phức tạp và lạ ải khó khăn nhất mà Vương Lâm phải đối mặt chính là Thiên Vận Tử. Với trí tuệ siêu việt và những kế hoạch kéo dài vạn cổ, hắn không ngừng đẩy nam chính của chúng ta vào những tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Trong video này, hãy cùng tìm hiểu xem Thiên Vận Tử thực sự mạnh đến mức nào nhé. Nói qua một chút về thân phận, vốn là tông chủ của Thiên Vận Tông và chủ nhân của Thiên Vận Tinh, nhưng thực chất Thiên Vận Tử lại là một phần của thiên đạo trong động phủ giới bị phân tách ra từ năm xưa. Hắn cũng chính là một phân thân của khí linh la bàn định giới, được sinh ra với mục đích tính kế Vương Lâm, giúp y nhanh chóng nâng cao cảnh giới để tiến đến Tiên Cương Đại Lục. Ban đầu, khi còn là thiên đạo hoàn chỉnh, Thiên Vận Tử không có linh trí hay tình cảm. Tuy nhiên, sau khi cắn nuốt thần thức của Liên Đạo Phi, hắn đã hình thành linh trí, pha trộn giữa sự cao ngạo, tham lam và những mặt tối của vị tu sĩ này. Có thể nói, nguồn gốc của Thiên Vận Tử vô cùng phức tạp. Năm xưa, Thất Thải Tiên Tôn đoạt được một mảnh vỡ từ trận chiến của hai đại thiên tôn, bên trong ẩn chứa thiên đạo. Thất Thải Tiên Tôn mang thiên đạo vào động phủ giới, diễn hóa chúng sinh, sau đó liên thủ với các tiên tôn khác, hạ sát đạo cổ diệt mịch để lấy tinh huyết của ông bồi dưỡng cho thiên đạo. Khi Liên Đạo Phi tiến vào động phủ để đoạt mảnh vỡ, Thất Thải Tiên Tôn không địch lại nên đã triệu hồi thiên đạo để thôn phệ Liên Đạo Phi. Trong khoảnh khắc bị cắn nuốt, Liên Đạo Phi tự bạo thần thức, khiến thiên đạo bị trọng thương và vỡ thành hai nửa, một nửa hóa thành la bàn, nửa còn lại trở thành u minh thú. Cũng chính từ nửa la bàn đó, Thiên Vận Tử được huyễn hóa ra đời. Sau khi cắn nuốt phách thứ 7 của Thất Thải Tiên Tôn, Thiên Vận Tử thức tỉnh và quyết định trở thành tu sĩ, học cách bắt chước cảm xúc con người. Từ đó, hắn bắt đầu kế hoạch phàm cổ, sử dụng luân hồi nhất thể thuật để thức tỉnh đủ 99 lần. Qua đó, phục hồi thiên đạo hoàn chỉnh. Để thực hiện kế hoạch, hắn liên tục tìm kiếm những tu sĩ có thiên tư xuất chúng để thôn phệ, phục vụ cho việc thức tỉnh. Vào thời Thái Cổ, hắn nhập vào thân xác một lão già, nuốt chửng toàn bộ hành tinh và hoàn thành lần thức tỉnh thứ 3. Ở tại Thượng Cổ tu chân giới, hắn hóa thân thành một nữ tử kiều mị, cắn nuốt một tiên nhân cường đại. Trên một tu chân tinh khác, hắn lại hóa thành một nam tử mặc thanh sam, mỉm cười cắn nuốt chính đệ tử duy nhất của mình để hoàn thành lần thức tỉnh thứ 34. Nên biết rằng, tu vi ban đầu của Thiên Vận Tử chỉ ở mức thiên nhân đệ tam suy, thời điểm này hắn đã phong ấn cảnh giới, nhưng sau khi phá phong ấn, thực lực của hắn đã đột phá từ toán nhất sơ kỳ đến không linh hậu kỳ. Tại thời điểm Thiên Vận Tử cắn nuốt bổn nguyên Vương Lâm ở lần thứ 99, chiến lược của hắn đã đạt tới không huyền hậu kỳ. Cùng với việc sở hữu vô số thần thông đỉnh cao, hắn đã nhiều lần dồn Vương Lâm vào thí bí. Trong đó, phải kể đến khả năng sử dụng thiên vận thuật. Khi tu luyện đến đại thành, hắn có thể tính toán trước mọi biến hóa của tương lai, nắm bắt tất cả những việc sắp xảy ra trong thiên địa, thao túng vận mệnh của bản thân và người khác. Không chỉ vậy, Thiên Vận Tử còn sở hữu 3.601 phân thân, mỗi phân thân tu luyện một công pháp, ý cảnh và đạo khác nhau, hầu hết đều đạt cảnh giới toái niết. Chưa dừng lại ở đó, luân hồi nhất thể thuật của hắn có khả năng biến người khác trở thành phân thân của mình, cắn nuốt và hấp thu mọi thứ của họ, từ cảnh giới cho đến bổn nguyên. Cùng với thiên đạo thôn phệ, khi thức tỉnh lần thứ 99, hắn có thể tạo ra sương mù vô tận để thôn phệ vạn vật trong thiên địa, kể cả các cường giả cấp bậc không huyền. Có thể nói, Thiên Vận Tử áo xám chính là một phân thân đặc biệt có tính cách giống với Thiên Vận Tử nhất. Nó tồn tại độc lập với bản thể, có cảnh giới thiên nhân đệ tam suy và chủ tu sát lục tinh quyết. Kẻ này sở hữu tính cách lạnh như băng, cao ngạo và bá đạo, mạnh đến mức toàn thể tu chân liên minh đều kinh sợ. Dù mạnh là thế, nhưng những mối quan hệ xung quanh Thiên Vận Tử lại vô cùng phức tạp. Đầu tiên là Vương Lâm, hắn là người duy nhất mà Thiên Vận Tử tính sai, vừa là đệ tử, vừa là mục tiêu cuối cùng trong kế hoạch. Tiếp đến là Trọng Huyền Tử. Đây là kẻ địch đã phá hỏng đạo tâm của Thiên Vận Tử, biết Thiên Vận Tử sẽ trở nên cực kỳ đáng sợ. Trọng Huyền Tử đã không tiếc hao tổn thọ nguyên, dùng đại thần thông và Lăng Thiên Hầu để tạo ra một lỗ hổng trong đạo tâm của hắn khi y đang trải qua thiên nhân đệ nhị suy. Ngoài ra, còn có Lăng Thiên Hầu là kỳ phùng địch thủ được Thiên Vận Tử chuẩn bị cho lần thức tỉnh thứ 98. Kế đến, Thất Thải Thiên Tôn cũng là một trong những nhân vật có mối quan hệ phức tạp với Thiên Vận Tử. Ý là chủ nhân của Thiên Vận Tử khi hắn còn là thiên đạo. Tuy nhiên, mối quan hệ này cực kỳ rắc rối vì Thất Thải Thiên Tôn cũng chính là đạo cổ quốc sư hóa thành. Đạo cổ quốc sư lại là bổn tôn chân chính của Thiên Vận Tử, tức khí linh la bàn. Quay trở lại với nội dung chính, bạn có biết ân oán của Thiên Vận Tử và Vương Lâm đã diễn ra như thế nào không? Đầu tiên, tại Thiên Vận Tinh, nhận ra tài năng của Vương Lâm, Thiên Vận Tử đã thu hắn làm đệ tử, truyền dạy sát lục tiên quyết và đưa đến Toái Tiên Chi Địa để thử thách. Xung đột bắt đầu tại Yêu Linh Chi Địa, khi Vương Lâm mở được động phủ của Thanh Lâm, Thiên Vận Tử và các lão quái khác muốn bắt hắn, buộc Vương Lâm phải trốn đến La Thiên Tinh vực. Khi Vương Lâm trở về, kế hoạch đoạt cực dương của Thiên Vận Tử bị Vương Lâm và Bạch Vi phá hỏng. Tức giận, ông ta ra tay muốn trừ khử Vương Lâm, nhưng Lăng Thiên Hầu đã kịp thời cứu giúp. Sau này, trong động phủ của tiên đế Thanh Lâm, Thiên Vận Tử liên thủ với Bối La và cấu kết với Cổ Ma Tháp Gia, gây nguy hiểm cho tất cả mọi người. Lúc bấy giờ, Vương Lâm dùng thần thông tàn dạ tiêu diệt nhiều phân thân và làm trọng thương phân thân áo xám. Trước tình hình ấy, Thiên Vận Tử tức giận phá bỏ phong ấn, đạt tới thiên nhân đệ nhị suy để quyết chiến. Rất may, Mộc Băng Mi đã xuất hiện giải cứu Vương Lâm. Cuối cùng, sự xuất hiện của Chu Tước Thánh Hoàng Lộ Vân đã buộc Thiên Vận Tử phải rút lui.
Nhiều năm sau, khi Vương Lâm đạt đến bước thứ 3, Thiên Vận Tử tái xuất và thi triển luân hồi nhất thể thuật để cắn nuốt bổn nguyên của y. Tuy nhiên, Vương Lâm đã nhanh chóng phát hiện âm mưu. Tại Triệu Hà Tinh Vực, cả hai giao chiến quyết liệt, Vương Lâm đã quyết định tách bản tôn và phân thân ra. Phân thân của Vương Lâm bị Thiên Vận Tử đoạt xá, giúp hắn hoàn tất lần thức tỉnh thứ 99 và đạt sức mạnh ngang không huyền hậu kỳ. Tuy nhiên, bản tôn của Vương Lâm đã nhân cơ hội này dùng mộng đạo kết hợp với tấm bùa mặt quỷ để nhìn thấu ký ức, tìm ra bản thể thực sự của Thiên Vận Tử chính là nửa cái la bàn. Trước khi Thiên Vận Tử kịp phản ứng, Vương Lâm đã đưa nửa cái la bàn cho U Minh thú thôn phệ, khiến Thiên Vận Tử thân tử đạo tiêu. Dù vậy, Thiên Vận Tử áo xám vẫn chưa bỏ mạng, hắn quay trở về Tinh Cương Đại Lục và dung hợp với bổn tôn đạo cổ cốt sư, tiếp tục là một mối nguy hiểm tiềm tàng mà ngay cả Huyền La Đại Thiên Tôn cũng không thể nhìn thấu. Liệu hành trình tiếp theo của Thiên Vận Tử sẽ còn gì hấp dẫn? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.